Xin chào tất cả các bạn, mình là Hoàng Leo, thành viên mới của nhóm và chào mừng tất cả các bạn đã quay trở lại với kênh giới thiệu đồ chơi của Tokuven Meta Team. Và hôm nay Leo sẽ mang đến cho tất cả các bạn một sản phẩm bị Bandai đến từ series Ultraman Tiga huyền thoại. Đây là vũ khí chuyên dụng của các thành viên biệt đội Guts, đó chính là khẩu súng Guts Hypergun. Vì đây là sản phẩm bi Bandai, do đó chúng ta sẽ có thêm một lớp hộp cát tông bên ngoài rất là quen thuộc. Và với thiết kế nắp hộp mở như thế này, kèm theo là giấy bọc, người chơi hoàn toàn không phải lo ngại về việc phần hộp chính của sản phẩm ở bên trong có bị móp méo và hư hại hay không. Tuyệt đối an toàn và đảm bảo. Phần hộp chính có thiết kế bao bì cực kỳ đơn giản nhưng không kém phần sang trọng. Chiếm toàn bộ mặt trước là hình ảnh và tên của sản phẩm Guts Hypergun, nổi bật với màu xám trên nền box màu đen. Phía trên là tên series màu đỏ, Ultraman Tiga, và đương nhiên là không thể thiếu logo Bandai ở ngay góc dưới. Cả hai mặt bên có logo của Guts cùng với tên sản phẩm ở ngay bên dưới trên nền màu vàng. Ở mặt sau, ta sẽ có bản vẽ 2D của khẩu súng, logo khá to của Guts và một số thông tin khác. Đồng thời là ký hiệu chú thích sản phẩm có tích hợp âm thanh và đèn LED. Ngay bây giờ, Leo sẽ mở hộp và đi vào phần sản phẩm chính của chúng ta. Bên cạnh tờ giấy hướng dẫn thì tất cả đồ chơi đều sẽ nằm gọn trong một khay nhựa như thế này. Chúng ta sẽ có một khẩu súng Guts Hyper kèm theo 6 viên đạn với những hình thù khác nhau. Trước tiên, hãy cùng mình nhìn qua khẩu súng. Khẩu Guts Hyper được thiết kế hoàn toàn bằng nhựa, với tông màu xám là chủ yếu. Kèm theo đó là một số bộ phận được sơn màu metal để tạo cảm giác đây giống như là một khẩu súng thật. Ví dụ như là phần đầu nòng, ống nạp xả đạn, chui súng, bén súng và chốt an toàn. Nổi bật hơn cả là các hoa văn được sơn màu vàng neon như ốc vít, vân vân. Ngoài ra, Guts Hypergun còn có một số chi tiết khắc tên và ký tự chỉ đặc tả của sản phẩm, như ở đây, phần laser ball. Tuy trọng lượng rất là nhẹ nhưng lại mang đến cho chúng ta một cảm giác cầm nắm khá đã tay. Tập ghét lại khẩu súng Guts Hyper thì trước mắt mọi người đây là 6 viên đạn cơ bản, tất cả đều được làm bằng nhựa mau là chính, một số viên còn được sơn thêm ở vài chỗ. Cả 6 viên đều có hình dáng và màu sắc khác nhau. Và theo thông tin của nhà sản xuất thì viên màu đỏ Metallic là loại đạn Barrier dựng rào chắn phòng thủ được xài trong tập phim số 13 của series. Viên màu xanh Metallic có tên gọi là Monster Catcher được sử dụng trong tập 11 của Ultraman Tiga. 4 viên còn lại là 4 loại phổ biến được đeo trên thắt lưng của các thành viên trong team Guts và hoàn toàn không hề có tên gọi hay chức năng cụ thể. Về điểm này thì mình sẽ từ từ giải thích ở phần sau của clip. Và chắc hẳn nãy giờ cũng nhiều bạn thắc mắc về tên của sản phẩm, thì mình xin giải thích nguồn gốc của cái tên Guts Hypergun. Một phần bắt nguồn từ chính tên biệt đội sử dụng chúng, Guts, là tên viết tắt của Global Unlimited Task Force. Có thể hiểu nôm na đây là nhóm có nhiệm vụ chuyên điều tra về các vụ án hiện tượng siêu nhiên toàn cầu, hay đơn giản hơn là đội phòng thủ bảo vệ cho trái đất trong series Ultraman Tiga. Và đồng thời tính năng của khẩu súng cũng tương ứng với chữ Hyper, không chỉ bắn đạn bình thường, khẩu súng còn có thể bắn đạn cây, pháo sáng rất siêu việt và đa năng. Trở lại với chức năng của Guts Hypergun, người chơi có thể sử dụng bất kỳ viên đạn nào mà mình thích để nạp vào súng. Đạn nạp vào đúng sẽ có chốt giữ lại an toàn. Muốn xả đạn, chúng ta chỉ cần bóp mạnh cò súng. Đạn sẽ tự động bay ra ở phía dưới. Trước khi đi vào phần âm thanh thì việc đầu tiên cần phải làm là mở nguồn. Cả công tắc và phần chứa pin đều được che đậy rất kỹ càng. Khi mở công tắc sẽ có âm báo hiệu rõ ràng. Và điểm cực kỳ thú vị chính là tất cả các chế độ âm thanh đều nằm gọn ở phần súng, hoàn toàn không hề phụ thuộc vào loại đạn mà bạn nạp. Người chơi phải tự chỉnh bằng tay thông qua hai nút A và B trên tay cầm. Tuy nhiên khá rắc rối và phức tạp. Tổng cộng súng sẽ có 8 chế độ bắn đạn được sắp xếp theo thứ tự rõ ràng. Mỗi chế độ khi chuyển sẽ có âm báo hiệu riêng biệt, âm thanh đạn bắn cũng sẽ khác nhau. Cụ thể, chế độ 1 sẽ là bắn đạn cây được sử dụng trong tập 3. Chế độ 2 sẽ cho ra tiếng đạn bắn trong tập 6. Chế độ 3 là laser beam trong tập 7. Chế độ 4 là đạn nổ Monster Catcher. Chế độ 5 là đạn rào chắn Barrier. Chế độ 6 là tiếng đạn bắn trong tập số 13 của series. Chế độ 7 là laser beam được sử dụng trong tập 24. Và cuối cùng là chế độ bắn đạn báo hiệu được dùng trong tập 28 của Ultraman Tiga.
Nút A và B đóng vai trò chuyển chế độ tới và lùi. Ví dụ, sau khi mở công tắc, bạn bấm A một lần sẽ chuyển vào chế độ 1. Bấm A lần nữa sẽ là chế độ 2. Muốn chuyển từ chế độ 2 về 1, ta bấm giữ nút B. Lưu ý, bạn phải chỉnh chế độ trước khi cho đạn vào. Ngoài ra, khi bấm giữ nút A, súng sẽ kích hoạt đèn hiệu laser. Chưa kể, trong giấy hướng dẫn còn có một số lưu ý đặc biệt khác. Cụ thể như là khi vừa mở công tắc lên, cho đạn vào mà bóp cò, súng sẽ tự động phát ra âm ở chế độ số 3. Bên cạnh đó, khi đang chơi ở chế độ 5 bắn đạn Barrier, bấm giữ nút B, súng sẽ chuyển nhanh sang chế độ 6 và cho ra âm đạn bắn mà không cần phải tháo đạn. Và ngược lại, ở chế độ 6, bấm giữ nút B sẽ chuyển về chế độ 5. Nếu làm đúng, các bạn sẽ nghe được âm báo tách tách 2 lần. Mình cũng phải mất khá thời gian để thành thạo cách chơi của Gut Hypergun. Và để lý giải cho điều này, chính là trong bài Ultraman Toy Block Vol 2 Gut Hyper, ở một mô tả sản phẩm có trình bày cụ thể tại sao chế độ âm thanh đạn bắn lại phải tinh chỉnh bằng nút bấm. Theo bài viết chia sẻ, chắc hẳn sẽ có nhiều bạn nghĩ khẩu Gut Hyper sẽ có tính năng đọc đạn khác nhau, nghe cũng rất có lý. Thật ra, ngay từ đầu khi bắt đầu project, chúng tôi cũng đã nghiên cứu sẽ làm theo hướng này, và đó cũng là phần đặc trưng của thiết kế mà tôi xem xét cho đến lúc cuối. Tuy nhiên, có một vài phát sinh, cụ thể trong một số tập phim 6, 28, 42 và vân vân, có cảnh nạp và xả đạn đàng hoàng, nhưng vấn đề lại ở chỗ mấy viên đạn trông khá giống nhau, thân bạc, đầu đuôi thì lại màu đen. Vậy mà khi nạp vào, Gut Hypergun lại bắn ra đủ thứ khác nhau. Vấn đề này đẻ ra vấn đề khác. Để đọc được đạn, Gut Hypergun phải có phần rãnh trượt để nhận diện. Mấy viên đạn thì ngay từ đầu đã không được thiết kế như vậy, nên ráng thêm rãnh lẫy vào đạn sẽ trông rất là mất thẩm mỹ. Vì thế, cuối cùng tốt nhất thì ta luôn dẹp qua bên. Tóm tắt ngắn gọn là do ngay từ khi làm phim Ultraman Tiga, các bạn đạo cụ cũng đã chỉ được làm qua loa, không được quá chú trọng. Do đó, Bandai đã quyết định tự thiết kế lại chế độ bắn bằng cách bấm nút mà không phải lo về việc viên đạn nào xuất hiện ở đâu và được xài như thế nào. Vừa đảm bảo khả năng bắn đạn với nhiều âm thanh khác nhau, vừa đảm bảo đạn xài có thân bạc và đầu hoặc đuôi màu đen như bản gốc trong phim. Có thể nói, Gut Hypergun là một sản phẩm vô cùng độc đáo với hình dáng được thiết kế bắt mắt, âm thanh bắt tai, tạo cảm giác đây là một khẩu súng thật. Có đầy đủ âm nạp đạn, đèn nhắm, đèn sáng ở nòng đạn ở mỗi lần bóp cò. Điều đáng tiếc duy nhất là sản phẩm không đi kèm theo base trưng bày, do đó khi cầm chơi đặt để rất là dễ bị chóc chày sơn. Cái thứ hai, theo mình là một người khá thích các sản phẩm có chi tiết được làm bằng kim loại, nhưng sản phẩm lần này lại không có. Tuy nhiên, trọng lượng súng khi mình cầm lên cũng khá là vừa tay, cũng giải thích được phần nào lý do chi tiết kim loại không được xuất hiện trên khẩu súng Gut Hypergun. Gut Hypergun cũng tương tự như là Raygun Supergun của Tamashii Lab trước đây. Cả hai đều là vũ khí chuyên dụng của các biệt đội trong Ultra Series. Tuy nhiên, trong phim gần như không được nhiều sự chú ý đến. Ở riêng Việt Nam, chắc chắn sẽ không có bạn nào biết về khẩu súng của Ultraman Tiga vào thời điểm năm 1996, và kể cả mình cũng vậy. Tuy nhiên, đối với những người thích sưu tầm, đặc biệt là fan siêu cứng của Ultraman Tiga, thì chắc chắn sản phẩm lần này sẽ không làm cho các bạn thất vọng. Và đó là tất cả những gì mà Lê muốn giới thiệu cho các bạn về sản phẩm Gut Hypergun lần này. Đừng quên bấm like và subscribe để ủng hộ nhóm Tokyoven Media Team nhé. Cảm ơn các bạn đã quan tâm theo dõi. Nhóm sẽ sớm trở lại với những video thú vị và độc đáo hơn nữa. Xin chào và hẹn gặp lại.